Là hắn ta sao? Là hắn ta sao? Đuổi theo, nhanh. Đứng lại. Đừng chạy. Đừng chạy, đứng lại. Đến đây giúp đi, đến rồi. Tống đại nhân, nhanh đi. Đi nhanh thôi. Không kịp rồi, mau khám nghiệm tử thi đi. Khám nghiệm ở đâu chứ? Nói nhảm, còn có thể khám nghiệm ở đâu chứ? Khám tại đây luôn đi. Đám bổ khoái này hưng phấn như thế còn muốn thế nào đấy? Chẳng phải chỉ là cướp ngục thôi sao? Làm gì mà huy động nhân lực như thế? Ngài nằm im đi. Lão Lỗ, đi đường êm một chút. Được thôi. Xin lỗi tri huyện đại nhân, tiểu nhân vừa đến Trường Đinh đã quấy rầy giấc mơ của ngài. Nếu có mạo phạm thì hãy đứng lên đầu cái tên có tóc như bộ lòng đó. Người sống biết nói dối, nhưng người chết thì không. Rốt cuộc có phải hắn ta giết người không? Chúng ta khám nghiệm là biết được. Năm năm trước, phụ thân của lão Lỗ nợ ông chủ Lý 20 lượng bạc. Lão Lỗ vì muốn trả nợ thay cho cha, đã thỏa thuận quyết định làm công 3 năm thì có thể trả hết nợ. Đến hôm nay đã làm công 5 năm, ông chủ Lý vẫn lấy lý do tiền lãi quyết không dứt nợ. 3 ngày trước, lão Lỗ đến quán rượu của ông chủ Lý uống rượu cầu tình. Hôm nay uống rất vui đấy. Uống thêm nữa là say đấy. Về ngủ đi. Ca ca, chẳng phải đã nói rồi sao? Là việc lãi chồng lãi. Hơn nữa, ngươi còn thiếu 10 lượng nữa thôi. Ca ca, Huỳnh muốn tôi đi đâu tìm 10 lượng đây? Thiếu tiền hả? Ca cho ngươi mượn. Mưa rồi, ta phải đi đây. Muội muội ngươi đang đợi ta về. Đại nhân, ngài có nhìn thấy không? Thất khiếu chảy máu, xương đầu bị vỡ. Gáy của ông chủ Lý quả thực đã bị thương nặng dẫn đến chết. Nhưng lúc người sống bị trọng thương, máu dưới da sẽ bị tắc nghẽn, xuất hiện sưng tấy. Nhưng ngài nhìn thấy không? Cái cổ của ông chủ Lý lại không xuất hiện sưng tấy rõ ràng. Ngài nói xem đây là vì sao? Chứng minh vết thương sau gáy của ông chủ Lý không phải vết thương chí mạng. Ông chủ Lý đã chết trước khi rơi xuống lầu. Tôi đã nói rồi, người nào có mạnh mẽ đến vậy? Tối qua tôi đã đến xem xét tử lầu, đúng lúc lấy được lời khai của tiểu nhị. Ông chủ Lý này bị đánh ngã ở tầng 2 của tử lầu. Vậy thì chân tướng xuất hiện rồi. Nguyên nhân chết thật sự của ông chủ Lý này thực ra là người nhanh đi, họ sắp đuổi theo rồi. Nhanh thì sẽ không êm nữa đâu. Lão Lỗ, ngươi không sao chứ? Ngươi vẫn còn sống chứ? Vẫn còn ổn. Tống đại nhân nhanh đi. Đại nhân, ngài có nhìn thấy có vật dơ vướng trong cổ họng của ông chủ Lý không? Nguyên nhân chết thật sự của hắn ta là rượu. Ông chủ của quán rượu chết vì rượu của chính mình. Đây chính là báo ứng. Đại nhân, nghi can đã bị hàm oan rồi.
rượu. Tống đại nhân, cẩn thận. Đại nhân, ngài không sao chứ đại nhân? Đại nhân không sao chứ? Thả người ra. Hả? Thả gì mà hả? Thả người ra, nghe không hiểu sao? Người đó, tên đầu bò đó. Người vẫn sống chứ? Vẫn sống tốt. Ta nói cho ngươi biết, mũi tên trên người ngươi chính là cảnh cáo của ta dành cho ngươi. Sau này đừng để ta nhìn thấy ngươi nữa. Vâng. Hồi phủ ngủ thôi. Đại nhân, chậm thôi. Đại nhân thả hắn đi như vậy sao? Đây là nỗi nhục lớn. Nỗi nhục lớn. Đại nhân, cấm miệng. Gạo nếp dễ hỏng, nhét vào miệng có thể kiểm nghiệm độc. Màu sắc chuyển thành đen thành tím, chứng tỏ ông chủ Lý này trúng độc mà chết. Về ngủ đi. Ca ca. Ế, không đúng. Hắn là ai? Tên mặt dài kia. Người tên là gì? Vì công lý không được mở rộng, nên hãy để chân tướng chìm sâu vào biển lớn đi. Hy vọng ngươi từ nay về sau hãy là một người lương thiện trên thế giới này. Đừng khiến ta thất vọng. Đại nhân, tiểu nhân Tống Từ đến huyện Trường Đinh kiếm miếng cơm. Ngày sau nếu có đắc tội, mong được thứ lỗi. Hắn chính là Tống Từ. Ta biết ta không nên hỏi. Trung khu đạo cho hắn ta chức quan tam phẩm hắn cũng không làm, chỉ đích danh họ Đạo đến huyện này làm huyện thừa. Các người nói ta phải làm sao đây? Đi thôi. Ừ. Đại nhân, giờ lành đã đến. Bắt đầu nhanh thôi. Qua giờ thân, âm tăng dương yếu, e rằng không may mắn. Ngươi im miệng đi. Không lành cũng đợi. Không lành cũng đợi. Cái này nhưng rất gấp. Không lành cũng đợi. Tống Từ đến rồi. Giờ lành đã đến. Bái đường. Được.
Cuối cùng cũng gặp được Tống đại nhân rồi. Tiểu nhân tên là Tiểu Bảo. Họ đợi ta bao lâu rồi? Khoảng nửa canh giờ. Đại nhân có quà không? Viết đi. Tống từ huyện Thừa Trường Đinh, chúc mừng đại hôn tri huyện, xin trình thư từ quan. Chúc tri huyện đại nhân bách niên hảo hợp, đồng thời hành lễ. Tốt lắm. Rốt cuộc sao lại từ quan? Ta hỏi người, những quan lại quyền quý trong sơn đó, sao họ lại nhất quyết đợi một mình ta? Là vì ngày mai tuần phủ sẽ đến Trường Đinh xem xét. Thông minh. Vậy tại hạ sẽ ghi món quà mà Tống đại nhân tặng là dệt hoa trên gấm. Có tài hoa. Xong lễ. Quỳ. Nhất bái thiên địa. Đến đây. Nhất bái thiên địa. Nhị bái cao đường. Phu thê giao bái. Tốt. Phu thê giao bái. Bái đi. Nếu có một cái lưỡi dài, chính là nguyên nhân của mọi tai họa. Lưỡi không ngăn nổi cái nhìn vô tận. Nếu giữ lấy những điều bẩn thỉu, sẽ có người bị khống chế trong mộng, không thể chạy khỏi những chuyện ô uế. Tống Từ, nếu như mắt không có hạt châu, cản đường thần linh, khoét mắt cũng không cứu được cái ác. Bành Hàm Chi tuyệt tự tuyệt tôn. Bành Hàm Chi tuyệt tự tuyệt tôn. Bành Hàm Chi tuyệt tự tuyệt tôn. Hắn ta không ngẩng đầu lên được. Buổi tối hắn không ngủ được. Hắn ta tuyệt tự tuyệt tôn. Thế gian không được cứu nữa rồi. Lúc đêm mai phong ba nổi lên, giết tẩy Trường Đinh. Thế gian không được cứu nữa rồi. Phong ba nổi lên, giết tẩy Trường Đinh. Bành Hàm Chi chính là một tên khốn. Bành Hàm Chi. Thế gian không được cứu nữa rồi. Lúc đêm mai phong ba nổi lên, giết tẩy Trường Đinh. Tiểu Bảo. Đại nhân, đây là khám nghiệm tử thi của huyện nha La Nhị. Thuộc hạ bảo hắn lui xuống. Không cần. Chết ra sao? Vị này là Tống đại nhân, vũ khí bén nhọn đâm vào lồng ngực. Đó là 3 năm ở Trường Đinh, khiến tim ngừng đập. Tống Từ cũng không thể trong một ngày làm nên khác biệt. Gương mặt tái mét trước khi chết, cách đi đứng kỳ lạ, miệng đều lở loét cả. E rằng chính là trúng độc. Người có biết ngân châm này kiểm nghiệm độc cũng không đáng tin cậy. Ngân châm này chỉ có thể kiểm nghiệm thạch tính, cho nên mới dùng hạt gạo. Xem ra không phải là độc. Để ta giúp người khám nghiệm tử thi được không?
Giúp ta thì được, đừng gây thêm phiền phức. Người chắc chắn. Đi thôi các huynh đệ. Hải phân ra chân. Trước khi chết có hiện tượng không kiểm soát, chân có vết thương và sương mù, chứng tỏ đã đi bộ rất nhiều ngày. Dao đâm vào tim, mất máu ít hơn bình thường. Không phải chết vì vết dao đâm. Giác mạc bị mờ, đồng tử không thể phân biệt, nhiệt độ cơ thể thấp nhưng chỉ bằng một nửa người sống. Mồi thối rữa đến mức này quả thật có điểm kỳ quái. Cho dù mấy ngày không uống nước cũng không đến mức này. Chỗ kỳ quái không chỉ có môi, đầu lưỡi cũng bị thối rữa. Lại nhìn đến níu răng. Là tự hắn cắn sao? Mức độ sương mù không đều. Ta đoán vài ngày trước khi hắn chết thì bắt đầu cắn lưỡi của chính mình. Nhưng cắn lưỡi của chính mình làm gì? Không phải cắn mình, mà là liên tục nói chuyện. Nói chuyện đến mức môi và lưỡi bị lở loét. Khí giờ tràn đầy trong cơ thể chảy ra ngoài. Hắn ta mới chết thật sao? Ấn vào vết bớt trên cơ thể nhưng không hề mất máu. Hắn ta chết 3 ngày trước rồi. Hơn nữa trước khi chết 3 ngày vẫn luôn nói chuyện không ngừng nghỉ. Bành Hàm Chi hắn chính là một tên khốn. Bành Hàm Chi hắn chính là một tên khốn. Bành Hàm Chi hắn chính là một tên khốn. Nếu có một cái lưỡi dài chính là nguyên nhân của mọi tai họa. Lưỡi không ngăn nổi cái nhìn vô tận. Đây là nguyền rủa. Nguyền rủa. Còn có 3 người chết nữa. Thi thể của Tân Nương đâu? Chết vào lúc sáng sớm, giờ thân một khắc. Chết bởi vũ khí sắc nhọn đâm vào hàm dưới, mất máu nhiều dẫn đến tử vong. Chết như thế nào không có gì cần khám nghiệm. Nào giúp ta một chút. Dựa theo những gì Trí huyện nói, Tân Nương Tiểu Ngọc là nha hoàn vào làm ở huyện Nha 3 năm trước. Lời nói hành vi đều rất bình thường. Chỉ đến trước ngày đại hôn mới xuất hiện hiện tượng điên khùng. Đây là biểu hiện của nhiễm độc thủy ngân lâu ngày. Chắc không phải Ba Tuần Giáo đã dùng thuốc gì để mê hoặc người khác. Bất kể là thuốc gì thì cũng đã sử dụng trong thời gian dài từ sớm rồi. Trí huyện đại nhân, trước khi đến huyện Nha, Tân Nương Tiểu Ngọc làm gì? Là người tị nạn từ vùng khác đến. Làm gì không biết? Ngài không biết sao? Hai người thương yêu nhau, hà tất để tâm chuyện từng quen biết. Thê tử của Hàn Sĩ Đạt ta ra đi từ sớm, vốn muốn moi hết ruột gan vì Giang Sơn Đại Tống mà không lấy thê tử nữa. Nhưng gặp được Tiểu Ngọc, yêu nhau thật lòng. Xem ra đại nhân không biết, Tân Nương chưa kịp lấy vào cửa của mình chính là giáo đồ của Ba Tuần. Ta không biết. Ba Tuần chính là tà giáo của tiền triều, mất tích từ 20 năm trước. Nhưng hôm nay sao lại xuất hiện ở trong huyện của ngài? Trường Đinh chính là một trấn nhỏ ở vùng biên giới phía tây giáp Thổ Phồn. Xuất hiện tà giáo của Ba Tuần cũng nằm trong dữ liệu thôi. Tri huyện đại nhân, nếu cuộc sống của người dân được bình yên, bá tánh sẽ tin vào tà giáo sao? Đến lúc rồi. Còn 20 canh giờ nữa chúng ta sẽ gặp được hung thủ. Người chết tên là Triệu Hữu Phát. Dựa theo lời khai của hung thủ Bành Hàm Chi, 3 ngày trước đã từng nói xấu hắn trên đường nên đã gọi người giáo huấn một trận. Ai ngờ hôm nay Triệu Hữu Phát đã lao đến huyện Nha rồi, lại ở trước mặt quần chúng nói chuyện xấu của hắn, liền trỗi dậy sát tâm. Đại nhân, hung phạm với Tân Nương có quan hệ gì? Hung phạm vốn dĩ không quen biết Tân Nương, rốt cuộc là chuyện xấu gì mới có thể khiến hắn giết người diệt khẩu? Người nên hỏi, người chết tại sao đến huyện Nha? Tống, xin lỗi.
Quỳ ngay ngắn cho ta. Bành Hàm Chi, ta chỉ hỏi người, tại sao giết người? Cút. Nếu lúc này ngươi không nói, e rằng sau này sẽ không có cơ hội. Hắn ta nói ta không nhấc lên được. Cái gì? Không nhấc lên được? Nhấc không nổi cái gì? Hóa ra là một tên khốn. Cho nên ngươi đã giết hắn ta. Không nên sao? Người xuất thân là một tiến sĩ, sao lại làm khám nghiệm tử thi? Vốn chỉ là một chức quan ghi chép việc, sau đó khiến cho huyện quan ép xuống. Không thuận theo ý người khác, đắc tội không ít người. Khám nghiệm tử thi cũng được, giao tiếp với người chết ít nhất cũng nói sự thật. Đại nhân, còn ngài thì sao? Một ngày cũng không làm. Đi. Người nghĩ thế nào vậy? Nhìn người dân chịu khổ nên lấy phá án làm niềm vui. Nếu vậy thì ở Lâm An có phải tốt hơn sao? Đến nơi nhỏ bé này làm gì? Vì một nữ nhân. Gặp nhau chưa? Chưa gặp. Ta dẫn ngươi đi gặp nàng ấy. Hung thủ thực sự? Ý của ngươi là Tân nương tử không phải là hung thủ thực sự? Đương nhiên không phải. Một tân nương điên khùng tự sát sao có thể là hung thủ giết người chứ? Hung thủ thật sự chỉ mượn miệng tân nương để yểm bùa. Vậy nên phải điều tra rõ tân nương là người nào. Nếu có thể tra rõ thân phận của tân nương, vậy thì những thứ như tẩy máu Trường Đinh, lời nguyền 3 tuần cũng có thể lần theo dấu vết. Ta tính thử nhé. Một cô nương tỉnh khác chạy nạn tới đây, chúng ta biết đi đâu điều tra? Ban nãy có người ở huyện Nha nói dối. Trí huyện? Không phải. Bành Hàm Chi? Không. Ta đã nói dối được chưa? Tân nương Tiểu Ngọc đã nói dối. Tân nương tử là người chết. Thê tử đã mất của Trí huyện đã chết hơn 20 năm. Hiện nay Trí huyện tái hôn, dù sao cũng phải cưới một cô nương còn trong trắng. Tân nương Tiểu Ngọc không phải cô nương còn trong trắng. Vậy chúng ta điều tra kiểu gì? Điều tra ở đây. Ngân Hương quán. Tân nương Tiểu Ngọc không phải cô nương trong trắng. Vậy điều này có nghĩa là gì? Ta nghi ngờ cô ta không phải người tỉnh khác chạy nạn tới. Vậy cô ta là ai? Chúng ta tới rồi. Tới rồi. Hay thôi, ta không vào trong nữa. Sao thế? Chưa đến bao giờ. Đến thì chắc chắn từng đến rồi. Ta thấy chưa từng tới đây đâu. Mau lên. Chờ đã. Rơi răng rồi. Hả? Đang yên đang lành sao rơi cả răng vậy? Chuyện xưa rồi, răng giả bị rơi ra. Nhìn thấy chưa? Huynh đệ này của ta giờ đang mò răng đầy đất. Tìm thấy rồi, đi thôi. Chờ ta một chút. Chào công tử. Đại gia ngài tới rồi, hai vị khách quan tới đây chơi đi.
Ngọc Linh, mời hai vị công tử lên gian nhã trên lầu. Mời hai vị công tử đi theo thiếp. Mời hai vị qua bên này. La Nhị, ngửi thấy mùi hương ở Ngưng Hương quán chưa? Nơi này vang danh gần xa, cả huyện Trường Đinh chỉ có riêng nhà này thôi. Mấy vị khách sang Thanh lâu khác để tìm cô nương, còn khách ghé tới Ngưng Hương quán tất nhiên cũng để tìm cô nương. Mời hai vị ngồi chờ. Làm phiền cô nương. Chỗ này chuẩn bị lúc nào vậy? Ngươi từng nghe nói tới Thanh Bang chưa? Ta chỉ từng nghe thấy cái bang. Những vị khách quý quan lại tới đây vung tiền như rác, chỉ biết gặp dịp thì chơi, bày trò mua vui. Họ tưởng bản thân uống say khước rồi, lời nói ra chỉ là lời dối trá dỗ dành cho vui, chỉ khoe khoang thôi. Ấy vậy chẳng hay biết bị lừa nói ra bao nhiêu chuyện đen tối. Vẫn cứ nghĩ mình không để lộ chữ nào. Thế nghĩa là gì? Thanh bang này là bên chuyên trộm lấy bí mật của người khác. Nói chính xác phải là buôn lậu bí mật. Chỉ cần họ muốn, chẳng gì là họ không biết. Lát nữa ngươi không được nhắc tới hai chữ Thanh bang. Bí mật? Ta không tới Ngưng Hương quán này là được chứ gì. Ta không tới đây, bọn họ còn biết đối phó với ta kiểu gì. Nhưng ngươi tới đây rồi, ngươi không biết họ sẽ dẫn ngươi tới. Vào đi. Đan Thanh tỷ phân phó, huyện thừa đại nhân lần đầu tới hàng xá, rượu bên trên bàn không xứng với sự tôn quý của hai vị. Cô ấy còn nói gì nữa? Còn nói nếu đại nhân muốn nghe ngóng việc gì thì ấy có lời muốn nói cho hai vị nghe. Được, vậy cô nói cho ta biết bây giờ ai là người thơm nhất, đẹp nhất trong Ngưng Hương quán này. Cô mời cô ấy đến cùng uống chén rượu với huynh đệ chúng ta. Đại nhân không nói thật, bảo tiểu nữ sao nói thật cho hai vị nghe đây. Lời ta nói là thật mà. Hai người chúng ta tới là để uống rượu tìm vui. Trên chân đại nhân có bùn, tới tìm vui hơi vội vàng rồi đấy. Trong huyện này vừa có người chết, sắp sửa lại chết nữa. Sao đại nhân lại nhàn hạ, thoải mái như vậy? Vậy cô nói ta nghe, sau này còn phải chết mấy người nữa? Theo ta nói hả? Còn ta nói nhiều quá phải không? Chuyện vừa mới xảy ra các cô đã biết rồi. Đặt bàn tiệc rượu ở đây, các cô đã biết chúng ta sẽ tới phải không? Cả huyện Trường Đinh này ta chỉ không nắm rõ 3 chuyện thôi. Tống Từ sẽ tới Ngưng Hương quán vào ngày nào, tháng nào, năm nào, coi như đã trúng một trong số đó. 3 năm nay, ngày nào ta cũng chuẩn bị một bàn tiệc rượu. Ngày nào ngày không tới, ta sẽ đổ cho chó ăn. Ta muốn gặp con chó đó. Sao không uống vậy? Sợ ta hạ độc ư? Ê. Ây dồi. Mười năm rồi, ngài bình tĩnh thật đấy. Cha Tống Huệ, ta không uống rượu. Ngài không uống rượu là vì ta thôi mà. Cô mang tội trên người, dù người đời không biết, ta cũng không thể ở gần cô quá. Chúng ta gần sao? Rất gần đấy. Người thả ta đi cũng là ngài còn gì. Đàn ông. Ta tới tìm cô
là muốn hỏi một chuyện. Có một người, Triệu Hữu Phát. Vậy cô biết hắn có hành động gì lạ thường trước khi chết không? Tên Triệu Hữu Phát này là một tên lắm lời khét tiếng trong huyện, thường ngày kiếm sống bằng cách tống tiền. Nếu nói chuyện lạ thì có một chuyện. Trước khi chết, hắn chân trần đi trên phố, điên điên khùng khùng 3 ngày liền, trong miệng chỉ lẩm bẩm toàn chuyện xấu. Dù không bị Bành Hàm Chi giết hại, e cũng chẳng sống được mấy hôm sẽ bị người khác giết. Tỷ tỷ, làm lại 2 đĩa nhé. Có 2 tên no bụng tới đây. Thôi đi Ngọc Linh. Đan Thành, tân nương của Tri huyện chết rồi. Ta nghe nói rồi. Cô ta là người của cô hả? 3 năm trước cô ta đã đi rồi. Muốn đi là đi. Đây không phải tác phong của cô. Không có ẩn tình gì đấy chứ. Cô ta là người của Tiền Đà chủ. Ta không thể trả lời. Đà chủ, Thanh Bang còn theo chuỗi. Ngài đừng đi. Lại đây ngồi. Ngài có muốn biết đêm qua Hoàng thượng lâm hạnh phi tử nào không? Ai? Ngài phải bỏ tiền ra. Vậy ban nãy nói không cần trả tiền nhỉ? Không mất tiền. Ai bảo? Vậy thuốc giải của ngài thì ai cho đây? Được rồi, có chuyện gì cứ nói thẳng đi. Đan Thành, giúp ta điều tra vụ án này. Mới chết có 3 người thôi. Mỗi buổi tối không chỉ từng nấy người được khiêng từ hậu viện của ta ra đâu. Ta cần gì phải giúp ngài? Cần chứ. Cả nhà Phủ Mặc đều bị Ba Tuần Giáo hại chết. Bây giờ Ba Tuần Giáo lại ra ngoài hại người. Cô phải giúp ta. Ngài không xứng nhắc đến tên cô ấy. Ta đưa con bé tới luyện võ cùng cô 10 năm trời. Ta biết 2 người tình sâu nghĩa nặng. Xin lỗi. Ta coi Vũ Mặc như con gái ruột của mình. Một câu xin lỗi của ngài là xong. Ta tới Trường Đinh 3 năm vẫn không dám gặp cô, là vì cái chết của Vũ Mặc. Ta có trách nhiệm. Ta không màng chuyện chính sự, cũng vì ta đã thấy quá nhiều chuyện giống chuyện Vũ Mặc. Thế nhưng bây giờ Ba Tuần Giáo hại chết cả nhà Vũ Mặc lại hại người. Ta không thể bỏ mặc. Cô cũng vậy. Chúng ta không hợp tác với triều đình. Trường Đinh là trấn quan trọng ở biên giới. Thổ phiên tiếp cận gần chục năm, Lâm Le Đại Tống ta như hổ rình mồi. Ta nghĩ Thanh Ba các cô đã sớm quy thuận triều đình, cùng phòng giặc ngoại xâm. Tống đại nhân, Tống đại nhân, vậy tỷ tỷ đó chưa đưa thuốc giải, chúng ta sắp chết rồi đó.
Nếu cô ấy thực sự hạ độc, chúng ta sẽ được khiêng từ hậu viện ra. Răng của ngươi đâu? Ban nãy căng thẳng quá, ta nuốt vào bụng rồi. Rốt cuộc là chuyện gì đấy? Cô ấy sẽ tới tìm ta. Ba tuần giáo hại chết cả nhà Phủ Mặc lại hại người. Ta không thể bỏ mặc. Cô cũng vậy. Sao thế? À, thi thể của Tân Nương không thấy đâu nữa. Tống đại nhân, hơn chục huynh đệ chúng tôi gác ở cửa. Cái xác, không thấy cái xác đâu nữa. Không thấy đâu nữa. Người chết sống lại rồi. Lẽ nào Tân Nương Tiểu Ngọc không hề chết? Không thể nào. Hai chúng ta cùng nghiệm xác Tân Nương Tiểu Ngọc không thể còn sống. Tên cô ấy là Thư Đồng. Đây là hỏa thiếp hoa danh cô ấy để lại. Bên trong có ghi chép tất cả khách quan cô ấy tiếp đón trong 3 năm qua. Cô ấy từng là ca cơ ở chỗ ta. 3 năm trước đã mất tích. Đây là cô ấy tự viết hết sao? Đúng. Chỉ trừ dòng chú ở trang cuối. Cấu kết với Bành viên ngoại, sau đó bỏ trốn, sảy thai nên bị bỏ. Trường Đinh có bao nhiêu viên ngoại họ Bành? Nhiều lắm. Bành Thủ Tài, Bành Hoàng Nghị, Bành Hàm Chi. Hỏng rồi. Bành Hàm Chi sẽ là người tiếp theo phải chết. Treo thứ ô uế, chiếm mộng hoa lan, tàn sức chư thỏa dâm đảng. Treo thứ ô uế. Thời Xuân Thu, tiểu thiếp Yến cô của Trịnh Văn Công mơ thấy thiên sứ ban hoa lan, ý là ban con. Sau này tự giấc mộng hoa lan nghĩa là mang thai. Còn nhớ chuyện xấu Bành Hàm Chi đã làm không? Hắn không có khả năng. Không có khả năng sẽ làm Thư Đồng mang thai đây. Mối thù chiếm mộng hoa lan. Còn cách Đại Lao bao xa? Khoảng 2 dặm. Đan Thanh. Sao chỉ mấy người này? Tống đại nhân, sao Lao Ngục không ra thể thống gì thế này? Tống đại nhân, sao lại không ra thể thống? Bành Hàm Chi còn sống. Cô là ai? Vào đây khi nào? Vẫn sống khỏe đấy chứ. Buổi trưa người nhà ông ta mang đồ ăn tới. Người nhà? Người nhà nào? Bành Hàm Chi. Bành Hàm Chi. Sao lại tắt vậy? Đến rồi. Chìa khóa đâu? Ở đây. Mau mở cửa nhà Lao ra. Vâng. Ai? Đan Thanh, theo ta đi gặp tên này, xem hắn là người hay quỷ. Được. Ta thì sao? Đưa Bành Hàm Chi đi khỏi đây nghe. Được. Bẩm báo huyện nha, cứu viện.
Tống đại nhân. Tống đại nhân cẩn thận. Cẩn thận. Cháy rồi, cháy rồi, cháy rồi. Cháy rồi, không sao chứ. Tống Từ, đừng lại đây. Mau chạy đi, La Nhị. Mau chạy đi. La Nhị, đừng đứng ngay ra đó. La Nhị. La Nhị. Tống đại nhân. Tống đại nhân. Tống đại nhân. Tống đại nhân, ngài không sao chứ? Bành Hàm Chi. Bành Hàm Chi. Bành Hàm Chi. Bành Hàm Chi. Tránh ra. Tránh ra. Treo thứ ô uế, chiếm mộng Hoa Lan, tàn sức chưa thỏa dâm đảng. Tống đại nhân. Đuổi theo. Cấm chạy, đứng lại. Tránh ra, tránh ra. Tần nương Tiểu Ngọc. Chết rồi. Vừa mới chết sao? Người đã chết trong lễ thành hôn. Người chết không biết nói dối. Người tiếp theo chết sẽ là ai đây? Ngay sau đó làm gì? Qua đây giúp đi chứ. Để ta. Cố chịu chút. À, tối qua ở nhà Lao cô có ngửi thấy mùi thơm không? Không có. Trong đồ ăn
Có một loại hương thơm được làm ra từ nhiều loại thảo dược. Có ý gì? Trúng độc. Cái chết của Bành Hàm Chi khiến ta có bước tiến mới trong việc tìm ra thủ pháp gây án không chút manh mối này. Hắn đã chết trước mắt của chúng ta. Nhưng cô xem, hồ máu tử thi không bị phai khi ấn xuống, giác mạc mờ đục, nhiệt độ thi thể cực thấp. Đây đều là phản ứng của người sau khi chết mấy ngày mới có. Nó đã giải thích được nguyên nhân người chết mà không phải là chết. Cũng chính là nói, loại thuốc độc này có thể làm người ta chết bất đắc kỳ tử một cách kỳ lạ. Không chỉ ngụy tạo được thời gian chết, thậm chí ngụy tạo cái chết. Hung thủ này đã ngụy tạo thời gian tử vong của người chết. Triệu Hữu Phát nhất định đã chết từ đêm qua rồi. Chỉ có điều thuốc độc đã làm thay đổi bề mặt cơ thể hắn, khiến cho chúng ta nhầm lẫn mà nghĩ rằng hắn đã chết từ 3 ngày trước rồi. Nhưng Thư Đồng sau khi chết đã biến mất rồi lại giết người. Thì giải thích sao đây? Bành Hàm Chi, Triệu Hữu Phát đều không phải do Thư Đồng giết. Chẳng qua Thư Đồng có ở hiện trường xảy ra vụ án mà thôi. Mà chiếc mặt nạ liền này xuất hiện ở trong ngục nhất định không phải của Thư Đồng. Thi thể của Thư Đồng có lẽ sớm đã được đặt ở trong rừng rồi. Mà người mang mặt nạ liền này chẳng qua là đang dẫn dắt chúng ta phát hiện ra thi thể của Thư Đồng, để chúng ta cho rằng Thư Đồng này sau khi chết đã lại giết người. Ta nghĩ tên hung thủ này muốn mọi người tin vào lời nguyền ma quỷ đó. Nói như vậy thì hung thủ là người trong huyện nha, có thể tự do đi lại trong huyện nha và Đại Lao, đánh cắp thi thể, hạ độc người khác. Nếu không phải là thần tiên trên trời thì nhất định là người trong huyện nha rồi. Vậy hạ độc bằng cách nào chứ? Cô có còn nhớ những món ăn trên bàn của Bành Hàm Chi không? Sau đó thì biến mất không chút tăm hơi. Có thể đánh cắp thi thể của Tần Đường dưới con mắt của biết bao người, hạ độc người khác chắc chẳng phải chuyện khó khăn gì. Cô nên hỏi, đã hạ loại độc gì? Đã hạ loại độc gì? Làm sao ta biết được? Đi, người đi chậm thôi, cẩn thận thềm cửa. Đi, mời vào trong. Tống Từ, nhóm lửa bên trong huyện nha, người tính làm gì vậy hả? Người đâu? Mau đem thứ này đi cho ta. Chí huyện đại nhân, ông làm mấy thứ này làm gì? Trừ ta chứ sao? Nếu nói vậy thì đại nhân tin vào lời nguyền đó sao? Tống đại nhân, ta thực sự không chịu nổi nữa rồi. Tin tức bị lộ ra quá nhanh, bây giờ khắp huyện đều nơm nớp lo sợ. Sáng nay ta đã bẩm báo lên triều đình, ma nữ 3 tuần lại xuất hiện, lời nguyền tà giáo gieo rắc khắp Trường Đinh. Đại nhân thật là cao tay, đêm qua còn thắm thiết với Tân Nương, bây giờ đã bán đứng Tân Nương rồi, đẩy toàn bộ trách nhiệm lên đầu Tân Nương. Ngày mai tuần phủ đại nhân sẽ tới, còn chết thêm một mạng người nữa, mũ ô sa này của ta sẽ không giữ nổi. Tống Từ, dừng ở đây đi, đừng điều tra nữa. Khôn ngoan, tự bảo vệ lấy mạng của mình đi. Được, ông làm phép của ta, ta khám nghiệm xác của ta. Hung thủ thật sự là người hay ma, đêm nay sẽ rõ. Còn ngay sau đó làm gì? Bố trí đi. Mời đại sư làm phép.
Mọi người đừng sợ. Mọi người đừng sợ. Còn cách giờ tí mấy canh giờ? 6 canh giờ. Giờ tí mà tới thì Trường Đinh sẽ xong đời. Nhưng ta đã điều tra lại một lượt khắp mọi chỗ trên cơ thể của 3 người họ. Đã điều tra được gì rồi? Có lẽ từ đầu tới cuối ta đã bỏ lỡ một chỗ rồi. Ở đâu? Máu. Xét nghiệm máu thế nào? Trên thế gian không có phương pháp xét nghiệm máu. Không có cách nào để xét nghiệm. Người muốn làm gì? Làm thần nông một lần. Đem xích đến đây. Tống Từ. Tống Từ. Tống Từ. Người sao vậy? Ngươi bình tĩnh. Tống Từ. Tống Từ. Tống Từ. Tống Từ. Ta đã làm gì cô rồi? Điều nên làm đều đã làm rồi. Giải ra rồi. Đừng hoảng. Người của ta. Toàn phủ tới rồi. Đi thôi.
Ngươi ấy à, chướng khí mù mịt còn ra thể thống gì, còn đem cả thần cung vào trong nha phủ. Tuần phủ đại nhân, đây đều là Tống Từ làm. Ngài nhìn đám than củi. Đây này. Tống Từ, qua đây. Ngươi xem, ngươi chọc tức tuần phủ đại nhân kìa. Đại nhân, Tống Từ, Trường Đinh bé tẹo ngươi cũng không quản được, còn làm cho người dân nơm nớp lo sợ. Vụ án này Tống Từ đang tiến hành điều tra. Ngươi đừng nói gì nữa. Chuyện này ta đã biết rồi. Sáng nay tại doanh trại quân đội của Hồng tướng quân đã có tới cả 100 tướng sĩ chết bất đắc kỳ tử. Triệu chứng hoàn toàn trùng khớp với lời nguyền của Ba Tuần ở huyện ngươi. 10 vạn đại quân, lòng quân đại loạn. Trường Đinh là huyện trấn quan trọng nơi biên cương. Tiếp tục như vậy sao được? Tuần phủ đại nhân, hạ quan quả là bất lực, chỉ trách ma nữ Ba Tuần đó. Ngươi đừng nói nữa. Qua bên kia. Tống Từ à, sao ngươi đi đến đâu, Ba Tuần liền đi theo tới đó chứ. Ta nói ngươi nghe, nếu chuyện này ngươi không giải quyết được, Tống Từ, ta đã tán thưởng ngươi vô ích rồi. Đại nhân, đêm nay chân tướng nhất định sẽ lộ rõ. Nếu như chuyện này không được giải quyết thỏa đáng, ngươi sẽ mất đầu đấy. Thả hắn ra. Chỉ vậy mà ngài đã thả hắn đi rồi. Xem hắn chọc giận ngài này. Độc đã được tra ra rồi. Nó được dùng từ 17 vị thuốc đông y. 10 vị thuốc đầu chỉ là tiêu hồn tán thông thường. Nếu được sắc cùng thủy ngân thì không có thuốc nào giải được. Mà độc Triệu Hữu Phát, Bành Hàm Chi trúng là dùng 6 vị thuốc còn lại. Có thể nói là tay nghề điêu luyện. Có tỳ thạch, bán hạ, thiên môn đông, bọ cánh cứng, 5 vị hoàng liên, còn có trầm hương. 6 vị thuốc này được nấu cùng với 10 vị thuốc trước, có thể khiến con người ta nhanh chóng chết bất đắc kỳ tử. Hơn thế còn khiến cho thi thể mục nát nhanh chóng. Mà thứ làm con người điên loạn, thần trí không tỉnh táo lại chính là vị thuốc cuối cùng, cỏ kim lân. Cỏ kim lân, ta biết cỏ kim lân. Tất nhiên cô biết rồi. Cỏ kim lân là nguyên liệu bắt buộc để điều chế hương liệu. Vậy nên loại độc này hoàn toàn có thể không lưu lại vết tích gì. Không lưu lại vết tích không phải là bản thân của dược liệu, mà là cách độc xâm nhập vào bên trong cơ thể. Là gì? Cô còn nhớ hương thơm trong đại lao không? Độc được hít vào trong cơ thể. Mời. Ngọc Linh, đem các vụ án liên quan đến Ba Tuần trong 3 năm gần đây ra đây. Đã chuẩn bị xong xuôi cả rồi. Cô vẫn luôn điều tra Ba Tuần sao? Trong đây là tài liệu về hộ khẩu của tỉnh Trường Đinh và 6 huyện trong 10 năm gần đây, cùng với cả tin tức tình báo giữa tỉnh và tà giáo Ba Tuần. Trong 6 năm, các danh môn vọng tộc trong vùng đều lần lượt rời đi nơi khác. Đã chuyển đi đâu? Không một vết tích có thể tra ra. Người đứng xa như vậy làm gì hả? Qua đây đi. Mà toàn bộ những người chuyển tới đây đều từng là giáo chúng của Ba Tuần. Đều là những chỗ được đánh dấu đỏ này à? Phải. Nếu nói vậy thì hơn nửa huyện Trường Đinh đều là giáo đồ của Ba Tuần. Cũng không thể nói như vậy. Bọn họ có phải hay không, không có cách nào để chứng minh. Hoàng Sĩ Đạt, đây chẳng phải là tri huyện của chúng ta sao? Ông ta sao vậy? Tư thông giặc ngoài để làm những chuyện bẩn thỉu liên quan đến buôn lậu muối. Buôn lậu muối, ông ta bán đi đâu? Thổ phiên. Đây là tư thông với giặc ngoài à? Sao triều đình không bắt ông ta? Hoàng Sĩ Đạt chẳng qua chỉ là một kẻ chạy vặt được phái đi, dám làm chuyện mất đầu như này, nhất định là vì có người đứng sau sai khiến. Huyện Trường Đinh là huyện trấn quan trọng nơi biên cương, ba mặt giáp địch. Triều đình sẽ không làm chuyện thí xe giữ tốt này đâu. Chẳng qua là để ông ta phát tài nhờ vào khó khăn của đất nước, cũng có thể đổi lại vài năm thái bình nơi đây. Trước đây mỗi khoản kiếm được của Hoàng Sĩ Đạt đều được ghi lại chi tiết. Vậy tại sao trong nửa năm gần đây ông ta kiếm được 10.000 lượng vàng lại không viết gì? Ông ta bán rồi à? Bởi vì chỗ tiền này ông ta không buôn bán gì cả. 10.000 lượng vàng được phân thành 6 lần, chuyển tới phủ của ông ta, sau đó biến mất không chút tung tích.
3 tuần là tà giáo tiền triều đã biến mất 20 năm nay. Tại sao giờ lại xuất hiện ở huyện của ông? Người chết sống lại rồi. Buổi trưa người nhà hắn còn mang đồ ăn cho. Nếu không phải là thần tiên trên trời thì nhất định là người của huyện nha rồi. Cẩn thận. Người thế nào rồi? Không sao chứ? Không sao. Ngọc Linh, xem ra cô chính là người thứ 3 bị nguyền rủa phải chết. Kẻ cản đường. Mắt ngươi không trồng, cản đường thần linh. Móc mắt cũng không chuộc được tội ác. Không hay rồi. Có khí độc. Là người của quan phủ. Không, là người của Hoàng Sĩ Đạt. Có khác biệt sao? Có khác biệt. Mau tới huyện nha, tuần phủ gặp nguy hiểm. Tuần phủ đại nhân, ông sao vậy? Là ta đây. Là độc ngươi nói sao? Chẳng qua chỉ là loại mê hồn tán thông thường, nhưng mà e là ông ta không thể tỉnh lại được nữa rồi. Hoàng đại nhân, canh mấy rồi? Giờ hợi 1 khắc, cách giờ tí chưa đầy 1 canh giờ. Tấu Từ đã phá được án trước giờ tí. Đại nhân muốn nghe không? Nghe. Lần đầu tiên nảy ra nghi ngờ với ông là vào lúc khám nghiệm tử thi của Tân Nương. Theo tri huyện nói, 3 năm trước Tân Nương Tiểu Ngọc đã vào huyện nha làm nha hoàn. Dân tị nạn chạy tới huyện ông ta, lời nói cử chỉ đều bình thường, cho tới trước ngày thành hôn cũng không có bất kỳ hiện tượng điên loạn gì. Đây là biểu hiện của nhiễm độc thủy ngân lâu ngày. Bất luận là thuốc gì, sớm đã sử dụng trong thời gian dài rồi. Mê hồn tán khiến con người điên loạn hết thuốc chữa. Tân Nương Thứ Đồng sớm đã là một người đàn bà điên, nhưng Hoàng đại nhân lại có tình cảm sâu sắc với cô ta. 2 người thương yêu nhau, hà tất để tâm chuyện từng quen biết. Lúc La Nhị sạch bụng cô ta ra, ông không có chút phản ứng nào.
Đây là sơ hở đầu tiên mà ông đã để lộ ra. Hơn nữa ngay ngày hôm sau, giọng điệu ông đã thay đổi rồi. Sớm nay ta đã bẩm báo lên triều đình. Ma nữ Ba Tuần lại xuất hiện, lời nguyền tà giáo gieo rắc khắp Trường Đinh. Không thể không nói, lấy một con cờ làm vợ. Ông đi nước cờ này quá thực là cao minh. Trong một ngày, chuyện kỳ lạ xuất hiện không ngừng, khiến cho mức độ nghi ngờ của ta đối với Tân Lang ông giảm tới mức thấp nhất. Nhưng mà ta đã lơ là đi một điểm. Ông cưới một người điên làm vợ là có mục đích gì? Đàn bà điên giết người. Ba Tuần chỉ có cách để Tống đại nhân chuyên tâm điều tra án, kế hoạch của ta mới có thể thuận lợi tiến hành. Có tới cả trăm tướng sĩ chết bất đắc kỳ tử. Tuần phủ sắp tới làm quân đại loạn. 10.000 lượng vàng được phân thành 6 lần chuyển tới phủ của ông ta, sau đó biến mất không chút tung tích. Thời gian ông kết hôn tại sao lại có thể trùng hợp như vậy? Cho tới khi ta biết được 10.000 lượng vàng đó được chuyển tới phủ ông, ta mới hiểu được rốt cuộc chuyện xét xử Ba Tuần là sao. Ngươi, Hoàng Sĩ Đạt, tri huyện Trường Đinh, ngươi muốn dẫn thổ phiên xâm lược Đại Tống ta. Ta nghĩ bây giờ đại quân thổ phiên đã ở ngoài thành bí mật tập kết. Một cái giờ tí tới thì sẽ nhuốm máu cả Trường Đinh. Mà 10 vạn đại quân của Đại Tống ta vẫn đang chìm đắm trong những lời đồn thổi về quỷ thần, không chút sức lực chống trả. Ta nói có đúng không? Không ngờ rằng một buổi hôn lễ, 10 mấy vị thuốc dẫn lại có thể khiến một vương triều thất thủ như vậy. Lần buôn bán này ta yên tâm cầm lấy 10.000 lượng vàng rồi. Người có mạng cầm, nhưng liệu có mạng để tiêu không? Dựa vào luật pháp Đại Tống, tất cả những tội ác người gây ra, xác cũng không toàn vẹn. Đại Tống không còn, luật pháp Đại Tống có thể làm gì ta chứ? Cho dù Đại Tống không còn nữa thì vẫn còn ta đây. Ta nhất định sẽ dùng pháp luật của Đại Tống xử tội ngươi. Tống Từ, Đại Bàng dương cánh dài 9 dặm. Thế thì đã sao chứ? Ngươi và ta chỉ là quân cờ mà thôi. Mệnh ai người đó tuân theo. Ta làm xong những việc ta nên làm, còn lại chính là chuyện của bọn chúng. Vậy thì hơn nửa số người của huyện Trường Đinh đều là giáo đồ của Ba Tuần giáo. Giết! Mau trốn đi. Đan Thanh, Đan Thanh, Đan Thanh. Bách tính vẫn đang ở trong thành.
Quân đội của Thổ Phiên sắp vào thành rồi. Ta phải đi ngăn cản bọn chúng. Đan Thanh, Đan Thanh. Mau lên, mau ra khỏi thành. Mau lên, mau ra khỏi thành. Mau lên. Tri huyện bị hắc y nhân giết chết. Điều này chứng tỏ kẻ sai khiến thực sự đứng đằng sau là người khác. Số cuộc ta đã bỏ sót điều gì? Rốt cuộc ngươi là ai? Tri huyện, Triệu Hữu Phát, Bành Hàm Chi, Ngọc Linh, Thư Đồng. Tri huyện đại nhân, các vị đại nhân, đại giá Quan Lâm không đón từ xa. Hiện nay Ngân Hương quán đặc biệt vì ngài mà đuổi người để trống chỗ, chỉ chiêu đãi các vị đại nhân. Các ngươi coi, hiểu chuyện quá đi. 3 tuần bất tử. Mời các đại nhân vào trong, chăm sóc các vị đại nhân cho tốt. Mau đi theo đi. Chuẩn bị đầy đủ rượu ngon hương thơm. Người bổ khoái tên Tiểu Bảo là người tốt, ngươi không nên giết hắn. La Nhị, Tống Từ, đừng qua đây, chạy đi. Mau chạy đi. La Nhị, đừng đứng ngay ra đó. Bành Hàm Chi, Bành Hàm Chi. Tống đại nhân. Ta đã lộ ra sơ hở thế nào vậy? Kế hoạch của người không chê vào đâu được, nhưng lại thất bại bởi một chiếc răng nho nhỏ. Răng của người đâu? Vừa rồi căng thẳng quá, nuốt vào bụng rồi. Khi kiểm tra lại Sở Thủy Ngân, bên trong miệng Tân Lương Thư Đồng, ta phát hiện bên trong miệng cô ta có một chiếc răng giả được mài qua. Sự trùng hợp không hề liên quan đến vụ án này, khiến ta nghĩ đến mối liên hệ giữa ngươi và Tân Nương. Mà sau khi đầu ngươi bị chém rời, mặc dù phần mặt bị đốt cháy không thể phân biệt được, nhưng răng trong miệng lại không thiếu chiếc nào. Lúc này ta mới nhớ ra, Bành Hàm Chi phạm tội cưỡng bức dân nữ, cưỡng bức Thư Đồng, nhưng hắn ta không có năng lực khiến Thư Đồng mang thai. Vậy phụ thân của đứa bé rốt cuộc là ai chứ? La Nhị, ta không biết câu chuyện về răng,
Nhưng chiếc răng này là sai lầm lớn nhất của ngươi. Đó là tác phẩm mà ta tự hào nhất cuộc đời này. Ta không tên là La Nhị, ta tên La Phương Đình. Không gặp 5 năm trước, bọn ta quen nhau. Mặc dù nàng ấy là nữ tử lầu xanh, đã nói không gặp rồi mà, nhưng ta lại có tình cảm sâu đậm với nàng ấy. Có phiền không thế? Ai đó? Cô nương, chỉ rơi một chiếc răng cửa thôi mà. Ta còn tưởng là... À thì, cô nương, tiểu sinh La Phương Đình. Xin hỏi phương danh của cô nương? Tiểu nữ tên là Thư Đồng. Chiếc răng này chính là tín vật định tình giữa ta và nàng ấy. Sau đó Thư Đồng rời khỏi Thanh Bang. Bành Hàm Chi chiếm nàng ấy làm thiếp. Chị dâu vào cửa đã 6 năm rồi mà bụng vẫn không có động tĩnh. Đệ đệ hiểu được chỗ khó của ca ca. Vấn đề nằm ở chỗ ca ca đúng không? Đồ rác rưởi nhổ vào. Ca ca đừng mắng. Ca ca nhìn bên đó đi. Không phải là con trai đến rồi đó sao? Con hoang không tìm được cha. Đệ đã nghe ngóng thay huynh rồi. Huynh nhìn bụng của nàng ta đi. Vì thân phận Thanh Bang của nàng ấy chắc chắn là một đứa con trai. Ta không dám làm ầm lên. Nhà ca ca nhà to nghiệp lớn, vậy nên ta liền bẩm báo với tri huyện, nghĩ là ông ta có thể trả lại công bằng cho ta. Công bằng? Cuối cùng cũng không chống lại được 50 lạng bạc mà Bành Hàm Chi tặng cho tri huyện. Sinh non bị bỏ rồi. Cô ta bị Bành Hàm Chi cho ăn mê hồn tán ném ở đầu đường. Thanh Bang tìm nàng ấy khắp nơi. Ta chỉ có thể giấu nàng ấy đi. Cũng chính là lúc đó nàng ấy đã tin 3 tuần. Cả ngày không đưa ta ra ngoài là sợ ta làm mất mặt công tử đúng không? Sao nàng lại nghĩ ta như vậy? Chàng muốn ta nghĩ chàng như thế nào đây? Thư Đồng, đừng dưới này. Được rồi Thư Đồng. Ta ngày đêm điều chế thuốc giải mê hồn tán 1 năm không hề có tiến triển gì. Khi phát hiện cỏ kim lân có công dụng kỳ diệu, ta vui mừng như điên, tưởng là mình thành công rồi. Thế gian không còn pháp luật. 3 tuần muốn đến xét xử. Thư Đồng, đừng thế này. Cứ như thế lại qua 2 năm. Ta không kiên trì tiếp được nữa.
Mỗi ngày về nhà nhìn thấy Thư Đồng, giống như nhìn thấy thi thể bên trong phòng khám nghiệm vậy. Ta biết nàng ấy đã chết rồi. Ta làm quan lục sự ở Trường Đinh đã 10 năm rồi. Chút chuyện đen tối đó của Tri huyện ta hiểu quá rõ. Ta nói, đại nhân, không phải ngài muốn làm chuyện lớn sao? Ta tặng ngài một nữ nhân nhé. Tri huyện nói, ôi, tên tiểu tử người muốn cái gì? Ta nói thứ ta muốn không nhiều, chỉ giết 2 người đáng chết mà thôi. Vậy nên đã có một âm mưu động trời. Chẳng qua chỉ là một tên nam nhân từ bỏ nữ nhân của hắn ta thôi. Vấy bẩn lên mình, phúc báo không đến, thi thể tan nát không vào luân hồi. Câu nguyền rủa cuối cùng này là muốn đứa con của các người sớm ngày đầu thai, đúng không? Phu thê giao bái. Hay lắm. Phu thê giao bái. Hay lắm. Vậy người có biết không, người chỉ vì tình riêng của bản thân, có biết bao người vô tội sẽ bị hại? Giống như Thư Đồng sao? Giống như Thư Đồng. Đại nhân, ta nhận tội của mình. Ngài muốn xử ta thế nào? Phản quốc, theo luật của Đại Tống, giết cửu tộc. Ta đã không còn cửu tộc nữa rồi. Để một mình ta nhận tội đi. Nghe nói đại nhân vẫn luôn viết một quyển sách chuyên kể về các vụ án kỳ lạ trên thế gian. Sau khi La Nhị chết, trong sách của ngài sẽ có trang của ta chứ? Chắc người biết rõ mê hồn tán này không có thuốc giải. Nếu chân tướng như đá chìm đáy biển, công bằng sẽ mãi mãi không thấy được ánh sáng. Vạn vật trên thế gian chỉ có pháp luật là đọc được. Ta cũng không biết nên tin cái gì nữa. Đại nhân, người tỉnh rồi. Nghe nói đại nhân gặp nạn, ta đã vội vã chạy về. Lão Lỗ à? Đúng rồi, đại nhân, ở kia có một bức thư của ngài. Đọc được thư này như gặp cố nhân. Nhờ ơn huệ của cha huynh, có thể cùng huynh uống ly rượu cuối cùng trong kiếp này là vinh hạnh của Phương Đình. Điều mỉa mai là thuốc giải mê hồn tán lại được chế ra khi Phương Đình chuẩn bị làm ra tất cả những điều này.
Nếu huynh đọc được thư này, chứng tỏ thuốc giải đã thành công rồi. Chắc huynh không hiểu được sao ta không giải độc cho thê tử mình, mà lại gây ra một phiền phức lớn như thế. Phương Đình không muốn giải thích, cũng hy vọng có thể hiểu cho đệ. Không cần ở bên cạnh ta, cũng không cần cứu ta. Người đợi ta đã không còn trên thế gian này nữa, mà người đợi huynh ở ngay trước mặt huynh. Thư ngắn tình dài, thứ lỗi vì đã không nói hết. Không nói, không biết, không cụ thể, không sẵn sàng, không gánh nặng. Đừng mong nhớ đệ, tự có ngày sau. Phương Đình kính gửi. Triệu Hữu Phát. Bành Hàm Chi. Đúng vậy. Sao nào, ngươi quen à? Đâu chỉ như thế, hai người này quen nhau dưới sự giới thiệu của ta. Hả? Đại nhân miễn tội cho ta. Khi ra khỏi thành, ta liền gặp được Triệu Hữu Phát bị thổ phỉ bắt đi. Cứu thoát hỏi thăm. Triệu Hữu Phát này tranh chấp với người ta, bị người ta trả thù. Ta liền đưa hắn quay về Trường Đinh. Ngay tại Ngân Hương quán này, tại bàn đó, ta liền giới thiệu hắn cho ông chủ cũ Bành Hàm Chi của ta. Ai ngờ hai người này lại nói đến thủ đoạn bá chiếm nữ nhân tại bàn rượu. Ta tức quá, liền xông lên cho Triệu Hữu Phát một chưởng. Sau đó ta liền đi xông pha giang hồ. Rượu đến rồi đây, còn gây ra đó làm gì? Mau tiếp đãi người bạn tha hương của ta đi. Tên rác rưởi nhà ngươi, lúc trước ta không nên cứu ngươi. Lão Lỗ, Lỗ ca, Lỗ ca, lão Lỗ. Chúng ta đi đâu trước? Lâm An. Ở đó có chức quan đang đợi ta. Chức quan gì? Đề hình.